Mỹ chỉ trích Nga phóng thử siêu vũ khí tên lửa Zircon gây bất ổn. Vỡ đập kinh hoàng ở Trung Quốc, khắp nơi chìm trong biển nước. Trung Quốc đổi thái độ khi WHO lại muốn điều tra ở Vũ Hán. Tổng thống Haiti tuyệt vọng cầu cứu 10 phút trước khi bị ám sát. Syria đánh chặn nhiều tên lửa Israel. Máy bay quân sự bị nhóm chiến binh bắn hạ ở Nigeria. Người Myanmar biểu tình phản đối đảo chính trong ngày đặc biệt. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh FBNC. Mới đây, Bộ Quốc phòng Mỹ cho biết đã nắm thông tin về việc Nga thử tên lửa siêu vượt âm Zircon vào hôm qua 19 tháng 7. Người phát ngôn Lầu Năm Góc John Kirby nói rằng hành động của Nga có thể gây bất ổn. Chúng tôi đã hiểu rõ những tuyên bố của Tổng thống Vladimir Putin về hệ thống tên lửa siêu vượt âm. Cần phải nói rõ, việc Nga thử nghiệm tên lửa siêu vượt âm mới có nguy cơ gây nên bất ổn, tạo ra những mối đe dọa to lớn vì chúng là hệ thống có khả năng mang đầu đạn hạt nhân, trích lời ông Kirby cho biết. Ngay trước đó, cũng vào hôm qua 19 tháng 7, Bộ Quốc phòng Nga cho biết hộ vệ hạm đô đốc Goskov đã bắn thử thành công tên lửa siêu vượt âm Zircon nhắm vào mục tiêu trên đất liền cách xa 350 km. Trên Biển Trắng, nhóm tàu tác chiến do Goskov dẫn đầu đã thực hiện nhiệm vụ trong dự án 22350 bắn một tên lửa hành trình siêu vượt âm Zircon vào mục tiêu trên đất liền đặt tại bờ biển Barents, trích lời thông cáo của Bộ Quốc phòng Nga. Các đặc tính chiến thuật và kỹ thuật của tên lửa Zircon đã được kiểm tra trong các bài thử nghiệm. Tên lửa đạt tốc độ gấp 7 lần âm thanh. Một nguồn tin cho biết với Sputnik hồi tháng 5, Nga dự kiến hoàn thành thử nghiệm tên lửa Zircon cho các tàu mặt nước vào cuối mùa hè này. Sau đó, giai đoạn thử nghiệm cho tàu ngầm sẽ tiến hành và hoàn tất vào cuối năm 2021, hướng tới đưa vào biên chế hải quân ngay từ năm 2022. Nga gần đây phát triển nhiều loại vũ khí tối tân với mục tiêu giành lợi thế trong các cuộc chạy đua vũ trang hoặc xung đột với Mỹ và phương Tây. Ngoài các vũ khí như Zircon, Nga còn chế tạo tên lửa đạn đạo xuyên lục địa Samad và tên lửa hành trình dùng động cơ năng lượng hạt nhân Burevestnik. Tổng thống Putin tuyên bố các siêu vũ khí này sẽ giúp Moscow cân bằng sức mạnh chiến trường với các đối thủ cũng như san bằng năng lực tấn công tầm xa với Mỹ. Ông Putin hồi năm ngoái cũng ca ngợi vụ phóng tên lửa của Zircon là sự kiện quan trọng với đất nước và đóng góp cho an ninh quốc gia. Hai con đập lớn đã bị vỡ do mưa lớn kéo dài ở khu tự trị Nội Mông, Tây Bắc Trung Quốc. Điều này cho thấy các mối đe dọa nghiêm trọng xuất phát từ hệ thống cơ sở hạ tầng xuống cấp ở một số vùng Trung Quốc trong khi mùa mưa lũ đã bắt đầu. Cụ thể, vụ vỡ đập xảy ra ở thành phố Ulaanbaatar thuộc Nội Mông vào trưa ngày Chủ nhật 18 tháng 7. Hai con đập này có thể đã chứa tổng cộng khoảng 46 triệu mét khối nước. Người dân sống ở Hạ Lưu đã sơ tán khẩn cấp, hiện chưa có báo cáo thương vong. Chính quyền thành phố Ulaanbaatar cho biết vụ vỡ đập ảnh hưởng tới 16.600 người dân và gần 22.000 hectare đất nông nghiệp bị ngập úng. Các cây cầu và cơ sở hạ tầng đường bộ bị tàn phá. Trung Quốc có hơn 98.000 hồ chứa nước để tích nước mùa lũ, phục vụ thủy điện và giao thông đường thủy. Tuy nhiên, hơn 80% đập chứa đã có tuổi đời lên tới 40 năm hoặc hơn, khiến nhiều đập không thể đảm bảo an toàn. Việc thiếu nguồn lực tài chính để sửa chữa đã ảnh hưởng đến công tác bảo trì 1/3 số đập của Trung Quốc trong năm nay. Như chúng tôi đã đưa tin, Giám đốc WHO gần đây dường như thay đổi quan điểm về nguồn gốc COVID-19. Ông cho biết bản thân là một nhà miễn dịch, từng làm việc ở phòng thí nghiệm và các sự cố khi nghiên cứu không phải là hiếm gặp. Vì vậy, WHO đề nghị chính phủ Trung Quốc cần minh bạch, hợp tác giao ra các dữ liệu thô ở giai đoạn mới bùng phát dịch. WHO cũng muốn tiến hành điều tra giai đoạn 2 ở Vũ Hán, tập trung vào vấn đề những bệnh nhân đầu tiên, các loài động vật hoang dã ở Trung Quốc và những chợ bán động vật sống, bao gồm chợ bán sỉ Hoa Nam của Vũ Hán. Đáp lại bình luận của người đứng đầu WHO, Trung Quốc cũng nhanh chóng thay đổi thái độ. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Triệu Lập Kiên hôm 19 tháng 7 cho biết, Trung Quốc đặt vấn đề vì sao WHO kêu gọi điều tra giai đoạn 2 về nguồn gốc dịch bệnh tại nước này. Bắc Kinh cho rằng lời kêu gọi điều tra tập trung vào Trung Quốc là không nhất quán. Ông Triệu khẳng định, WHO trước đây đã kết luận rõ ràng về nguồn gốc COVID-19, bao gồm khẳng định virus rò rỉ từ phòng thí nghiệm là rất khó xảy ra. WHO nên tiếp tục tìm hiểu về những bệnh nhân đầu tiên trên phạm vi toàn cầu
đồng thời cần hiểu rõ hơn về vai trò của các dây chuyền đông lạnh có liên quan gì đến sự lây lan của virus. Những kết luận và đề xuất này nên được tôn trọng, giữ vững trong công cuộc điều tra COVID-19 giai đoạn tiếp theo. Chỉ vài tháng trước, WHO và Trung Quốc có chung quan điểm virus rất khó sống chuồng từ phòng thí nghiệm và làm bùng phát đại dịch toàn cầu. Tuy nhiên, khi WHO bất ngờ muốn tiếp tục điều tra về giả thuyết này, phải chăng Trung Quốc đang cố gắng ngăn cản? Liên quan đến khơi nguồn đại dịch, Trung Quốc đang nhắc đi nhắc lại hai vấn đề. Thứ nhất, virus có thể bị nhập khẩu vào Trung Quốc thông qua hàng hóa đông lạnh. Thứ hai, thế giới cần điều tra về phòng thí nghiệm Fort Detrick của Hoa Kỳ. Mới đây, theo thời báo Hoàn Cầu, ấn phẩm của chính phủ Trung Quốc đưa tin, hơn nửa triệu người dân nước này đã ký vào thư kiến nghị gửi lên WHO, kêu gọi điều tra Fort Detrick để ngăn cản đại dịch tiếp theo. Tờ Hoàn Cầu cho biết, Viện Nghiên cứu Quân y Hoa Kỳ về bệnh truyền nhiễm ở cơ sở Fort Detrick, bang Maryland, từng đóng cửa trong thời gian ngắn vào năm 2019. Phòng thí nghiệm nói lý do đóng cửa là có một số vấn đề cơ sở hạ tầng liên quan đến hệ thống lọc nước thải. Tuy nhiên, tờ báo Trung Quốc nghi ngờ lời giải thích này. Lá thư của hơn 500.000 người Trung Quốc cho rằng chắc chắn đã có sự cố rò rỉ ở phòng thí nghiệm vào mùa thu năm 2019 ở Fort Detrick, ngay trước khi dịch COVID-19 bùng phát. Tuy nhiên, thông tin chi tiết đã bị Mỹ giữ kín với lý do an ninh quốc gia. Lá thư khẳng định Trung Quốc đã mở rộng cửa cho các nhà dịch tễ học phương Tây và đại diện truyền thông Mỹ đến thăm Viện Virus học Vũ Hán, trong khi Hoa Kỳ chưa làm điều tương tự với cơ sở sinh hóa học Fort Detrick. Lá thư cáo buộc Washington đã không chia sẻ thông tin với Trung Quốc, cũng như với các nước không chịu ảnh hưởng địa chính trị từ Mỹ. Có thể thấy dư luận Trung Quốc quả thật cũng có nhiều ý kiến trái chiều nhau. Một luồng quan điểm liên tục khẳng định khả năng virus rò rỉ từ phòng thí nghiệm cực kỳ khó xảy ra. Luồng ý kiến khác cho rằng virus có thể bị sống chuồng, nhưng điều đó lại xảy ra ở bang Maryland, nước Mỹ. Ngay trước khi bị ám sát, Tổng thống Haiti Jovenel Moïse đã tuyệt vọng gọi điện cho lãnh đạo cảnh sát quốc gia và hét lên: "Chúng đang bắn vào nhà tôi, cử người đến đây ngay." Theo thông tin của báo Miami Herald, cố tổng thống đã có 10 phút cầu cứu cảnh sát. "Các anh đang ở đâu?" Tổng thống Moïse đã nói trong cuộc gọi điện thoại. "Tôi cần các anh đến ngay bây giờ. Tôi đang bị đe dọa, nhanh lên, hãy cứu mạng chúng tôi." Một sĩ quan nhận điện thoại đã đáp: "Vâng, thưa tổng thống." Tuy nhiên, đầu dây bên kia im lặng một lúc, sau đó là tiếng súng trường vang lên. Sĩ quan này cho biết anh đã hét lớn với các đồng đội: "Mọi người hãy nhanh lên xe, chúng ta phải di chuyển ngay lập tức." Thế nhưng trong lúc đó, ông Moïse đã bị tra tấn và trúng nhiều phát đạn, không tránh khỏi số phận nghiệt ngã. Theo một thẩm phán Haiti, cố tổng thống đã bị bắn vào trán, ngực, hông, bụng và mắt trái. Đệ nhất phu nhân Martin cũng đã bị thương nghiêm trọng trong vụ tấn công ngày 7 tháng 7, nhưng đã bình phục sau thời gian điều trị ở bang Florida, Mỹ. Hồi tuần trước, một nhân chứng sống gần dinh thự cố tổng thống đã cho biết với Reuters về đêm kinh hoàng. "Lúc đó tôi đang ngủ và bị đánh thức bởi tiếng phát loa. Nhóm hung thủ nói nhiều thứ tiếng khác nhau. Sau đó tôi nghe thấy tiếng nổ súng. Con trai tôi vô cùng khiếp sợ. Cả nhà chúng tôi thì rung lắc giống như có động đất." Được biết, băng nhóm thủ phạm bao gồm người Haiti, người Mỹ gốc Haiti và nhiều cựu quân nhân Colombia. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra. Hệ thống phòng không của Syria đã đánh chặn nhiều tên lửa trong cuộc không kích của Israel tại khu vực phía nam thành phố Aleppo vào hôm qua 19 tháng 7. Người phát ngôn quân đội Syria nói với truyền thông nhà nước rằng đang kiểm tra thiệt hại sau đòn tấn công, đồng thời khẳng định Syria đã đánh chặn hầu hết tên lửa của Israel nhắm vào nhiều mục tiêu khác nhau. Lực lượng đối lập ở Syria cho biết đòn không kích của Israel có mục đích hủy hoại cơ sở quân sự và nhà máy vũ khí của vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran, thể hiện kế hoạch dài hơi của Israel để ngăn cản các hoạt động nghiên cứu và phát triển vũ khí của đại kình địch Iran trong suốt hơn một năm qua. Trong khi đó, người phát ngôn quân đội Israel cho biết họ không bình luận về các báo cáo của người ngoài. Nhưng theo Reuters, các quan chức Israel từng nói các vụ tấn công tên lửa giúp làm chậm lại quá trình Iran tăng cường sức mạnh quân sự ở Syria. Một máy bay quân sự Nigeria đã bị đòn pháo kích của nhóm chiến binh bắn hạ. Sự việc xảy ra vào hôm Chủ nhật 18 tháng 7 tại tỉnh Zamfara. Đây là khu vực bất ổn hàng đầu của quốc gia châu Phi, nơi các băng cướp hoành hành táo tợn và chỉ bị kiềm chế phần nào bởi các máy bay tuần tra của không quân Nigeria. Máy bay bị hạ là một chiếc tiêm kích tấn công hạng nhẹ Alpha. Theo truyền thông địa phương, dù máy bay trúng đòn phản kích dữ dội, phi công đã nhảy dù thoát ra an toàn và tìm cách trở về căn cứ trong đêm Chủ nhật. Một vụ nổ lớn đã xảy ra vào sáng hôm nay, 20 tháng 7, ở nhà máy thuộc huyện Đan Phong, thành phố Trịnh Châu, tỉnh Hà Nam, Trung Quốc. Đội cứu hộ đang làm việc ở hiện trường, chưa có báo cáo thương vong. Một số video ghi lại vụ việc đang làm dậy sóng mạng xã hội Trung Quốc.
Có thể thấy bầu trời bị nhuộm đỏ do các đám cháy lớn và đám mây hình nấm đã xuất hiện ngay sau vụ nổ. Theo thông tin trên trang mạng xã hội, sự cố xảy ra tại một nhà máy luyện nhôm điện phân. Một trận bão cát với cấp độ cảnh báo màu vàng đã nhấn chìm thành phố Đôn Hoàng của tỉnh Cam Túc, nằm phía tây bắc Trung Quốc hồi cuối tuần qua, khiến toàn bộ khu vực như chìm trong bóng tối. Đây là hình ảnh được Reuters trích dẫn cho thấy một bức tường cát khổng lồ cao vài chục mét đang tiến tới nuốt chửng thành phố. Bão cát khiến tầm nhìn bị cản trở xuống chưa đầy 50 mét, giao thông gián đoạn và buộc các nhà chức trách phải đóng các tuyến đường cao tốc chính. Hồi tháng 3 năm nay, một trận bão cát khác được coi là kinh khủng nhất thập kỷ đã bao phủ Bắc Kinh và 11 tỉnh của Trung Quốc, thậm chí đã bay sang Triều Tiên và Hàn Quốc. Đám đông đã xuống đường ở thành phố Yangon của Myanmar vào hôm qua, 19 tháng 7 để biểu tình phản đối đảo chính. Hôm qua cũng là ngày liệt sĩ ở Myanmar, một ngày lễ tưởng niệm những lãnh đạo đã thiệt mạng khi đứng lên đòi dân chủ. Dù an ninh đã được siết chặt trong ngày liệt sĩ ở Yangon, cánh tài xế vẫn theo truyền thống nhiều năm, đồng loạt bóp còi vào lúc 10 giờ 37 phút sáng, đánh dấu thời điểm mà các nhà lãnh đạo dân chủ, bao gồm cha của cố vấn nhà nước Aung San Suu Kyi, đã bị ám sát cách đây đúng 74 năm. Hiện giờ, Myanmar vẫn đang đứng trước nhiều cuộc khủng hoảng chất chồng. Hôm qua, nước này cũng đã chứng kiến số ca nhiễm COVID-19 tăng cao kỷ lục giữa lúc hệ thống y tế sụp đổ vì các y bác sĩ tham gia vào phong trào bất tuân dân sự, phản đối quân đội cai trị đất nước. Suốt nhiều tháng gần đây, hàng trăm dân thường đã thiệt mạng khi lực lượng an ninh Myanmar trấn áp làn sóng biểu tình ở các thành phố lớn, đồng thời giao tranh ác liệt với các nhóm vũ trang thiểu số ở biên giới và cả một nhóm dân quân mới thành lập. Theo tổ chức nhân quyền AAPP, lực lượng Myanmar đã bắn tử vong ít nhất 914 người dân kể từ sau vụ đảo chính ngày 1 tháng 2. Tuy nhiên, chính quyền quân sự phủ nhận con số này, cho biết nhiều binh lính quân đội cũng đã bị sát hại. Trong khi đó, cựu lãnh đạo Myanmar bà San Suu Kyi vẫn chờ đợi mòn mỏi để tham dự hàng loạt phiên tòa khác nhau. Bà bị cáo buộc nhiều tội danh, bao gồm vi phạm đạo luật bí mật nhà nước với mức án cao nhất lên tới 14 năm tù. Dù vậy, chính quyền quân sự không nói rõ bà Suu Kyi tiết lộ bí mật gì, mức độ nghiêm trọng ra sao. Các luật sư của bà đã phủ nhận toàn bộ cáo trạng. Theo Reuters, có ít nhất 30 người thiệt mạng và 74 người khác bị thương khi xe buýt và xe container đâm nhau ở tỉnh Punjab của Pakistan. Giới chức cho biết tai nạn xảy ra lúc 5 giờ 40 sáng hôm qua 19 tháng 7. Đội cứu hộ đã đưa người bị thương và các thi thể đến bệnh viện gần đó. Tai nạn đường bộ thường xuyên xảy ra ở Pakistan do xử lý vi phạm giao thông không chặt chẽ. Ngoài ra, hệ thống đường xá đã xuống cấp nghiêm trọng ở nhiều vùng nông thôn của quốc gia Nam Á này. Ít nhất 10 người bị thương khi một xe ô tô bất ngờ lao lên vỉa hè và đâm thẳng vào đám đông người dân ở thành phố Marbella, Tây Ban Nha vào hôm thứ Hai 19 tháng 7. Theo cơ quan cảnh sát thành phố Marbella, họ đã bắt giữ tài xế chiếc xe điên ngay tại hiện trường gây án, đồng thời bác bỏ hành động trên của tên này là mang tính chất khủng bố. Truyền thông địa phương cho biết tài xế là một người đàn ông địa phương 30 tuổi, đang ngồi trên xe với cha mẹ, trong khi một số báo cáo khác cho rằng người đàn ông này có các vấn đề về sức khỏe tâm thần. Ít nhất một người đang trong tình trạng nguy kịch, hiện đang được các y bác sĩ cứu chữa trong bệnh viện. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15 giờ hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.